Chào mừng quý nhà đầu tư đang quay trở lại với chương trình Mastock Live, chương trình do công ty cổ phần chứng khoán VN-Express Việt Nam thực hiện. Và hôm nay Phan Trắng rất vinh hạnh khi được đồng hành cùng với quý vị trong phiên giao dịch sáng thứ hai ngày 19 tháng 1 năm 2026. Và để mở đầu chương trình thì mời quý nhà đầu tư cùng theo dõi một video điểm tin thị trường tuần qua. Vâng, với chủ đề là xoay trục để tìm nhóm ngành dẫn dắt thì hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau lắng nghe và trao đổi với chuyên gia chị Trần Thị Ngọc Hòa, là chuyên viên phân tích cấp cao của công ty cổ phần chứng khoán VN-Express Việt Nam. Dạ, xin chào chị Hòa. Xin chào Trắng, xin chào quý nhà đầu tư. Vâng, trong các số đầu năm 2026 thì Trắng và chị Hòa cũng đã liên tục mang đến cho quý nhà đầu tư những cái thông số, những thông tin đặc biệt về những sự kiện vĩ mô. Và trong đó thì có lẽ là quý nhà đầu tư cũng nắm được rằng một cái thông tin là chúng ta đang có một cái sự dịch chuyển về tăng trưởng kinh tế từ thâm dụng vốn trong 2025 sang tập trung vào phát triển về kinh tế sản xuất cũng như là hạ tầng. Thì từ đó chúng ta có thể kỳ vọng rằng năm 2026 là một năm rất là đặc biệt trong những chính sách mới cũng như là những bối cảnh mới. Và hiện nay thì chúng ta đang có những cái thông tin về đầu tư công rất là lớn trong tháng 1. Thì chúng ta đang có là thành phố Hồ Chí Minh đã giải ngân rất là nhiều dự án về 4 dự án trọng điểm hơn 200.000 tỷ đồng ngay trong đầu tháng 1. Thì từ đó là chị Hòa sẽ mang đến những cái thông tin đặc biệt về đầu tư công trong số hôm nay. Dạ, xin mời chị Hòa. Cảm ơn câu hỏi của Trắng. Thì chúng ta biết rằng là đúng là đầu tư công là tâm điểm trong năm nay, khi mà trong cái bối cảnh là cái khoảng ghép giữa cái dữ liệu vĩ mô hiện tại và cái mục tiêu đến năm 2045 của Việt Nam đang là khá là lớn. Như vậy là vì sao mà đầu tư công lại đóng một cái vai trò quan trọng, và đầu tư công đóng góp bao nhiêu % cho tăng trưởng GDP trong năm nay? Thì hôm nay Hà xin phép được chia sẻ với quý nhà đầu tư về vấn đề này. Thì chúng ta biết rằng là mục tiêu của chính phủ đề ra là từ năm 2026 đến năm 2030 thì mục tiêu tăng trưởng GDP là từ 10% trở lên, và GDP bình quân đầu người đến năm 2030 là đạt khoảng 8.500 USD. Và mục tiêu tham vọng trong năm 2045 đó là Việt Nam trở thành quốc gia thu nhập cao. Thế thì nhưng mà con số thực tế hiện tại thì chúng ta thấy rằng là cái tốc độ tăng trưởng GDP trong giai đoạn từ 2015 đến 2025 thì đạt khoảng trung bình là 7%. Riêng trong năm 2025 thì tăng trưởng lên đến là 8.02%, và GDP bình quân đầu người là hơn 5.000 USD. Như vậy thì cái khoảng cách giữa tình hình hiện tại và cái mục tiêu 2045 là trở thành quốc gia có thu nhập cao, thì đối với cái mục tiêu này thì nước chúng ta đang đối mặt với 3 thách thức chính. Thứ nhất đó là cuộc đua với cơ cấu dân số, khi mà Việt Nam được dự báo là sẽ bước vào thời kỳ dân số già vào năm 2038. Và thách thức thứ hai đó là làm sao để Việt Nam trở thành quốc gia có thu nhập cao trong vòng 20 năm tới, đó là cuộc đua về thời gian. Và thách thức thứ ba đó là đối với mô hình tăng trưởng GDP thì làm sao để nước chúng ta có thể đạt được mức tăng trưởng GDP bứt phá so với cái tốc độ trung bình trước đây. Và nhìn vào cái thành phần đóng góp của tăng trưởng GDP thì trong toàn bộ cái giai đoạn từ 2011 đến năm 2024 thì chúng ta thấy rằng là yếu tố vốn đang là cái trụ đỡ chính cho tăng trưởng GDP trong giai đoạn trước đó. Trong khi thì chúng ta thấy rằng là yếu tố là về năng suất nhân tố tổng hợp TFP thì nó đóng góp hoặc là nó đóng góp rất là ít cho tăng trưởng GDP. Thì Hà xin giải thích thêm, đó là cái năng suất nhân tố tổng hợp TFP đó là về trình độ công nghệ cũng như là kỹ năng quản lý và hiệu quả, cũng như là sự hiệu quả trong việc sử dụng vốn và lao động. Thì như vậy để mà đạt được cái tốc độ tăng trưởng bứt phá trong giai đoạn tiếp theo từ năm 2026 2045 thì chúng ta thấy rằng là việc tăng cái yếu tố TFP là rất là cần thiết. Thì nước ta sẽ kỳ vọng là sẽ chuyển đổi mô hình tăng trưởng và đặt năng suất lao động và đổi mới sáng tạo cũng như là khoa học công nghệ là cái trọng tâm chính cho giai đoạn tiếp theo. Thế thì cái việc mà chuyển đổi mô hình tăng trưởng trong thời gian tới thì chúng ta sẽ dựa vào các yếu tố. Thứ nhất là về cải cách thể chế cũng như là môi trường kinh doanh. Và thứ hai đó là việc đổi mới công nghệ và chuyển đổi số. Và cũng như là việc nâng cao cái chất lượng nguồn nhân lực. Và đồng thời là chúng ta tăng liên kết giữa FDI và doanh nghiệp trong nước.
Và cũng một cái yếu tố quan trọng nữa đó là việc tái cơ cấu doanh nghiệp, đặc biệt là khu vực tư nhân và doanh nghiệp nhà nước. Thế thì chúng ta nhìn vào cái cơ cấu vốn đầu tư toàn xã hội thì chúng ta thấy rằng là khu vực vốn kinh tế nhà nước là có quy mô lớn thứ hai. Tuy nhiên và cái khu vực mà kinh tế ngoài nhà nước thì là cái yếu tố chính cho cái cơ cấu nguồn vốn toàn xã hội. Nhưng mà cái yếu tố mà nguồn vốn nhà nước nó tạo cái động lực mồi, và cũng như là nó sẽ khi mà chúng ta đầu tư vào cơ sở hạ tầng thì nó sẽ kích thích các nguồn vốn xã hội khác tham gia vào đầu tư xã hội. Thì về số liệu cụ thể thì trong năm 2025 với tổng mức đầu tư cho 564 công trình và dự án thì trong đó thì nguồn vốn tư nhân thì chiếm 75%. Chúng ta thấy rằng là cái sơ đồ bên trái chúng ta thấy rằng là cứ mà 1 đồng vốn đầu tư công bỏ ra thì sẽ thu hút khoảng 3 đồng vốn của khu vực tư nhân. Từ đó cho thấy là cái vai trò dẫn dắt của nguồn vốn là đầu tư công và nguồn vốn nhà nước trong cái nguồn vốn xã hội. Và theo bài nghiên cứu của phòng phân tích về động lực đầu tư công mà chúng tôi vừa công bố vào trong tuần vừa qua, thì để mà đạt được tăng trưởng GDP là 10% thì khu vực nhà nước sẽ kỳ vọng là sẽ đóng góp vào 5,22 điểm phần trăm vào mức tăng trưởng GDP, là với cái mức là đóng góp hơn 50% con số tổng tăng trưởng GDP 10% trong năm 2026. Và con số tuyệt đối là dự kiến là quy mô vốn đầu tư công sẽ cần đạt khoảng là 1,5 triệu tỷ đồng để đóng vai trò là hỗ trợ cho tăng trưởng GDP. Và đây là một con số tăng trưởng khá là cao so với năm 2025. Như vậy có thể thấy rằng là đầu tư công là đóng một vai trò rất là quan trọng và là động lực tăng trưởng chính, và có thể lan tỏa ra các nguồn lực tăng trưởng khác cho kinh tế Việt Nam trong thời gian sắp tới. Vâng, cảm ơn chị Hòa và những chia sẻ rất là đầy đủ về GDP của Việt Nam cũng như là những cấu phần phát triển kinh tế. Thì từ đó quý nhà đầu tư cũng có thể thấy được rằng là 2026 là một năm mà đầu tư công hay là kinh tế nhà nước phải lên tiếng để tập trung vào phát triển kinh tế. Và từ đó chúng ta sẽ có rất nhiều câu chuyện để kể tiếp theo trong giai đoạn tới. Nhưng vâng, quay trở lại thị trường chứng khoán thì như tuần rồi Trắng và chị Hòa cũng đã có liên tục cảnh báo với nhà đầu tư rằng sẽ có một cái nhịp điều chỉnh quanh mốc 1.900 điểm khi mà thị trường đang ở vùng đỉnh. Thì thật sự là chúng ta đã có 3 phiên giao dịch là thứ Tư, thứ Năm và thứ Sáu có những cái biến động mạnh, và đặc biệt nhất là trong phiên phái sinh thì chúng ta có rất là nhiều diễn biến trái chiều. Thì từ đó hôm nay chị Hòa sẽ mang đến những cái nhận định mới về thị trường, cũng như là những cái quan điểm nào trong tuần trước dẫn làm cho thị trường biến động mạnh như vậy ạ? Cảm ơn câu hỏi của Trắng. Thì chúng ta thấy rằng là điểm nổi bật của thị trường trong tuần vừa qua là đến từ yếu tố thanh khoản, khi mà thanh khoản của thị trường có sự cải thiện rất là mạnh mẽ. Cụ thể đó là giá trị giao dịch bình quân là đạt là 40,2 nghìn tỷ đồng một ngày, một phiên. Và con số này là tăng trưởng khoảng 33% so với tuần trước đó. Điều này cho thấy là tâm lý của thị trường vẫn đang rất là vững vàng, mặc dù là thị trường đang ở vùng đỉnh mới. Và một điểm nổi bật nữa đó là chúng ta thấy rằng là dòng tiền có sự luân chuyển, khi mà rõ ràng là dòng tiền đang rời khỏi nhóm Vingroup và nhóm Vingroup đã chịu áp lực điều chỉnh. Đồng thời thì dòng tiền cũng lan tỏa sang các nhóm ngành doanh nghiệp và ngân hàng quốc doanh. Cụ thể về nhóm ngành thì chúng ta thấy rằng là ngân hàng cũng như là nhóm cổ phiếu có vốn nhà nước trong tuần qua, cũng như là nhóm ngành công nghệ và dịch vụ đang dẫn dắt đà tăng trong tuần vừa qua. Trong khi đó thì bất động sản giảm mạnh, với VIX và Vinhome là cổ phiếu mà giảm mạnh nhiều nhất. Thế thì động lực để những cái cổ phiếu tăng trưởng kéo dài sự tăng trưởng trong tuần vừa qua đó là đến từ việc là cái việc mà ban hành chính thức cái nghị quyết 79 về phát triển kinh tế nhà nước, như Hòa và Trắng cũng có nhắc ở số Max Talk trước, thì nó giúp thúc đẩy giá cổ phiếu của các với cái kỳ vọng là thúc đẩy giá cổ phiếu của các doanh nghiệp nhà nước. Thì chúng ta thấy rằng là tuy nhiên thì trong các phiên cuối tuần thì các cổ phiếu này cũng chịu áp lực điều chỉnh. Tiêu biểu thì chúng ta thấy rằng là ví dụ như trong ngành năng lượng thì có cổ phiếu gas, PLX hoặc là BSR. Và quan sát ở nhóm ngành ngân hàng thì chúng ta thấy rằng có một cái sự phân hóa mạnh ở đây, trong khi là ngân hàng quốc doanh như là Vietcombank và BIDV đóng góp tích cực cho đà tăng, thì những cái ngân hàng như là CTG, Techcombank hay là MB Bank thì là những cái cổ phiếu đóng góp tiêu cực trong tuần vừa qua. Và cũng như là trong tuần vừa qua
thị trường đón nhận một thông tin rất là tích cực, đó là Viettel khởi công xây dựng nhà máy chip đầu tiên tại Việt Nam và sẽ dự kiến là bắt đầu sản xuất thử nghiệm từ năm 2028. Điều này tạo kỳ vọng và giúp cho cổ phiếu nhóm Viettel như là CTR, VGI có một cái sự tích cực trong tuần vừa qua, cũng như là nhóm cổ phiếu công nghệ như là FPT, CMG có những cái chuyển biến tích cực với cái thông tin này. Trong khi đó thì như Hòa có nói là nhóm Vingroup như là Vic, Vinhome, VRE thì có cái chịu cái áp lực chốt lời trong tuần vừa qua. Như vậy là tóm lại cái diễn biến trong tuần vừa qua thì chúng ta thấy rằng điểm nổi bật đó là thanh khoản có sự cải thiện mạnh mẽ và đồng thời là dòng tiền đang rất là phân hóa mạnh mẽ trong tuần vừa qua. Cảm ơn những chia sẻ của chị Hòa về thị trường tuần trước. Và thật sự là Trắng cũng quan sát được là mặc dù là thị trường có sự giảm điểm số, nhưng mà quý nhà đầu tư có lẽ cũng không có mấy việc bị áp lực. Tại vì cái điểm số này đang là thể hiện lại một câu chuyện của giai đoạn trước, là nhóm cổ phiếu tăng mạnh là Vingroup đang giảm điểm và nó đang trả tiền lại một phần cho quý nhà đầu tư sau câu chuyện một thời gian thị trường chỉ tập trung vào một nhóm cổ phiếu chính. Và với những nhận định rất là sát về thị trường của tuần trước thì Trắng tin rằng quý nhà đầu tư đang rất là muốn lắng nghe thêm chị Hòa về những cái quan điểm của chị trong tuần này, cũng như là những nhóm ngành nào sẽ là thu hút dòng tiền để quý nhà đầu tư có thể tập trung giao dịch trong ngắn hạn nha chị. Cảm ơn câu hỏi của Trắng. Thì trong ngắn hạn, Hòa cho rằng là thị trường sẽ đâu đó sẽ chịu những cái nhịp rung lắc khi mà thị trường đang ở vùng đỉnh, và kỳ vọng là trong tuần này VN-Index sẽ kiểm định mức 1.900 đến 1.920 điểm, và đặc biệt là dòng tiền sẽ phân hóa khi mà trong một kết quả kinh doanh đang ở đỉnh điểm, và ngưỡng hỗ trợ quan trọng mà nhà đầu tư cần quan sát đó là quanh ngưỡng 1.800 điểm. Còn về định giá thì chúng ta thấy rằng là PE hiện tại của VN-Index là 18,2 lần và mức này thì cao hơn so với mức trung bình dài hạn là 17 lần. Tuy nhiên, với kỳ vọng là kết quả kinh doanh quý tư cũng như là kết quả kinh doanh trong năm 2026 sẽ vẫn là tích cực, cho nên là Hòa kỳ vọng rằng định giá của thị trường sẽ quay trở về vùng hấp dẫn hơn khi mà kết quả kinh doanh được công bố. Và Hòa cho rằng là trong thời gian tới thì dòng tiền sẽ có sự phân hóa và sẽ tìm đến những nhóm ngành tiềm năng, như là thứ nhất là Hòa cũng có nhắc đến đó là động lực đầu tư công cũng như là phát triển hạ tầng. Thì với cái động lực tăng trưởng GDP trong năm, với những cái mục tiêu tăng trưởng GDP trong năm nay là 10%, thì đầu tư công đóng một vai trò khá là quan trọng. Và trong giai đoạn từ năm 2026 đến năm 2030 thì mục tiêu vốn giải ngân đầu tư công là 8,5 triệu tỷ đồng và tăng rất là nhiều, tăng khoảng 160% so với giai đoạn 5 năm trước đó. Cũng như là những cái cải cách về thể chế cũng như là cái dư địa tài khóa dồi dào cũng sẽ củng cố để giúp hỗ trợ cho việc phát triển cũng như là hỗ trợ cho cái động lực đầu tư công. Còn nhóm ngành thứ hai mà Hòa nghĩ thị trường cũng sẽ tìm đến đó là nhóm chứng khoán. Thì chúng ta thấy rằng là thanh khoản thị trường hiện nay đang rất là cải thiện, cũng như là tâm lý của nhà đầu tư khá là tích cực. Thì chúng ta thấy rằng là cùng với đó là cái niềm tin của doanh nghiệp đang phục hồi và những cái giải pháp để nâng hạng thị trường lên thị trường mới nổi của MSCI vào năm 2030. Và thì điều này nó sẽ giúp được tái định giá thị trường sau khi nâng hạng. Thì chúng ta có thể thấy rằng là thị trường chứng khoán kỳ vọng là vẫn sẽ có sự tiềm năng rất là lớn trong thời gian sắp tới. Và nhóm ngành thứ ba mà muốn nhắc đến đó là thúc đẩy tiêu dùng. Thì chúng ta thấy rằng là với cái mục tiêu là tăng trưởng GDP cao cũng như là đưa Việt Nam lên nước thu nhập cao vào năm 2045, thì kỳ vọng là ngành tiêu dùng nó sẽ có những cái upside rất là lớn. Và chúng ta thấy rằng là đồng thời với đó là những cái chính sách để hỗ trợ tiêu dùng cũng như là sự cải thiện của thị trường bất động sản kỳ vọng là sẽ hỗ trợ cho giúp hồi phục sức mua trong thời gian sắp tới. Còn riêng những cái nhóm cổ phiếu tăng nóng như là những cái doanh nghiệp SOE cũng như là nhóm Vingroup thì đâu đó khi mà chúng ta cần nên chờ những dịp điều chỉnh và không nên mua đủ những cái mã cổ phiếu này khi mà những cái mã cổ phiếu này nó đã có thời gian là tăng giá rất là nóng. Đó là những cái nhận định mà Hòa muốn chia sẻ với quý nhà đầu tư. Dạ, cảm ơn chị Hòa về những chia sẻ rất là hay về thị trường trong tuần này. Và từ đó thì quý nhà đầu tư cũng có thêm cho mình nhiều góc nhìn để mà có thể lựa chọn được quyết định đầu tư khi mà chúng ta đã rất gần với kỳ nghỉ Tết. Và vâng, tiếp theo chương trình sẽ là phần trả lời câu hỏi từ quý nhà đầu tư. Và trước đó thì mời quý vị cùng theo dõi một số sản phẩm chính do công ty cổ phần chứng khoán Miraset Việt Nam cung cấp.
Vâng, Tráng vừa nhận được một câu hỏi mà quý nhà đầu tư gửi đến chị Hoa là chị ơi, chị có thể nhận định thêm về cái kết quả kinh doanh của ngành thép trong thời gian tới hay không ạ? Cảm ơn sự quan tâm của quý nhà đầu tư. Thì cái kết quả kinh doanh của ngành thép, kết quả kinh doanh quý tư 2025 của ngành thép thì hiện tại thì chỉ có khoảng 2 đến 3 doanh nghiệp nhỏ trong ngành công bố kết quả kinh doanh. Và tuần này và tuần sau sẽ là cái thời gian công bố cao điểm của kết quả kinh doanh của các doanh nghiệp cũng như là doanh nghiệp ngành thép. Thì chia sẻ về kết quả kinh doanh thì Hòa Phát cũng có cái sự công bố về sản lượng sản xuất cũng như là bán hàng trong quý tư 2025 với kết quả rất là tích cực. Ví dụ như là Hòa Phát công bố là sản xuất hơn 3 triệu tấn thép thô với con số tăng trưởng là 36% so với cùng kỳ, cũng như là sản lượng bán hàng của thép cuộn cán nóng, thép xây dựng và thép chất lượng cao cũng đạt con số tăng trưởng là khoảng hơn 50% so với cùng kỳ. Trong đó thì đặc biệt là sản lượng thép cuộn cán nóng, sản lượng bán hàng của thép cuộn cán nóng thì cao gấp 2,5 lần so với cùng kỳ năm 2024. Thì chúng ta thấy rằng là việc mà khu liên hợp sản xuất thép gang thép Hòa Phát Dung Quất được hoàn thành vào và bắt đầu đi vào hoạt động vào cuối tháng 9 năm ngoái thì giúp bổ sung thêm cái sản lượng HRC cho Hòa Phát. Còn đối với triển vọng của ngành thép thì Hòa cho rằng là ngành thép chúng tôi vẫn kỳ vọng là ngành thép có cái sự tích cực trong thời gian tới khi mà tiềm năng về nhu cầu nội địa sẽ dẫn dắt được tăng trưởng của ngành thép trong nước, khi mà cái nhu cầu thép đang có cái sự tăng mạnh với việc mà đẩy mạnh các dự án hạ tầng cũng như là cái nguồn cung của nhà ở đang dần cải thiện trong thời gian sắp tới. Và một cái thông tin mà Hà cũng muốn cập nhật với quý nhà đầu tư đó là việc mà chính phủ đã chính thức mở đường cho cái cơ chế đặt hàng sản phẩm ray thép đường sắt. Thì với cái tiêu chí lựa chọn doanh nghiệp tham gia cung cấp dịch vụ này thì ví dụ như là về tiêu chí về doanh thu, vốn điều lệ cũng như là năng lực sản xuất thì chúng ta thấy rằng là Hòa Phát đang được đánh giá là một trong những cái ứng cử viên rất là tiềm năng cho cái về việc đảm nhận cái sản xuất ray thép cho cái dự án đầu tư công. Còn riêng đối với Hòa Phát thì Hòa cho rằng là Hòa Phát vẫn có những cái triển vọng rất là tích cực trong ngành thép, khi mà đây là công ty đầu ngành với cái thị phần đa phần là chiếm của cái thị phần về thép cán nóng và thép xây dựng là đứng top đầu trong ngành, và điều này sẽ giúp cho Hòa Phát có được những cái cơ hội cạnh tranh cao hơn so với các doanh nghiệp trong ngành. Và thứ hai thì cái việc mà đẩy mạnh sản xuất của tổ hợp thép Dung Quất 2 thì sẽ trong đó thì cái sản phẩm tập trung đó là HRC, nó chuyên phục vụ cho các ngành công nghiệp ô tô cũng như là gia dụng, và đặc biệt là thép ray chuyên dụng cho đường sắt, thì đây sẽ là một cái yếu tố ưu điểm nổi trội của Hòa Phát. Đồng thời thì Hòa Phát cũng có những cái dự án của Hòa Phát Dung Quất 2 thì nó cũng đầu tư cao hơn về cái tiêu chuẩn môi trường, thì điều này nó sẽ giúp Hòa Phát thu hút được nhiều nhà đầu tư, đặc biệt là nhóm nhà đầu tư mà quan tâm tới tiêu chuẩn ESG, đó là tiêu chuẩn môi trường, xã hội và quản trị. Còn xét về mặt định giá thì hiện tại thì BB của Hòa Phát đang ở mức là 1.7 lần, thì mức này cũng gần bằng với mức trung bình là 1.8 lần. Nhưng mà Hòa Phát với những cái tiềm năng tăng trưởng cao thì Hòa cho rằng đây là với mức định giá này thì cũng hấp dẫn so với trong ngành thép, và đó là những cái chia sẻ của Hòa về triển vọng cũng như là Hòa Phát trong ngành thép. Dạ. Vâng, cảm ơn chị Hòa về những chia sẻ rất là tâm huyết trong buổi sáng ngày hôm nay. Thì nếu quý nhà đầu tư còn những thắc mắc nào có thể gửi đến chương trình và ekip sẽ ngay lập tức trả lời câu hỏi của quý nhà đầu tư sau khi mà chúng tôi kết thúc chương trình. Và tiếp theo thì Trắng xin được phép tóm tắt lại một số nội dung chính trong buổi sáng ngày hôm nay. Thì đầu tiên là chúng ta phải thừa nhận với nhau rằng là 2026 là một năm mà chúng ta có rất nhiều bối cảnh mới, và trong đó một cái sự đặc biệt nhất là sự chuyển dịch trong cơ cấu tăng trưởng. Thay vì giai đoạn trước là tăng trưởng dựa vào thâm dụng vốn thì giai đoạn này chúng ta sẽ tăng trưởng dựa vào kinh tế sản xuất cũng như là phát triển về hạ tầng. Thì từ đó những nhóm ngành liên quan tới thép này, xây dựng này hay là đầu tư công sẽ là những nhóm ngành được kỳ vọng rất cao trong thời gian tới. Và đặc biệt hơn nữa ở chỗ là những cái sự kỳ vọng này nó không dừng lại ở cái sự quyết tâm của Trung ương, mà nó còn kỳ vọng rằng là chúng ta đang có những cái sự triển khai quyết liệt ngay từ đầu tháng 1. Thì từ đó những nhóm ngành về đầu tư công và xây dựng đang khoác lên mình một cái chiếc áo mới cho giai đoạn tới. Và song song với đó thì chúng ta đang rất là gần tới kỳ kết quả kinh doanh. Thì khi mà chúng ta tới giai đoạn này thì quý nhà đầu tư phải bỏ thêm những công sức để mà lựa chọn những doanh nghiệp phù hợp. Và Trắng cũng muốn mách nước với nhà đầu tư là chúng ta phải trả lời 2 câu hỏi đơn giản thôi, là 2025 kết quả của doanh nghiệp như thế nào. Và câu chuyện đó nếu là tốt
thì nó còn duy trì được trong giai đoạn 2026 hay không. Khi mà quý nhà đầu tư làm rõ được những câu chuyện này thì có lẽ mọi người đã tìm được một câu chuyện đầu tư phù hợp trong 2026. Và cuối cùng thì thị trường trong ngắn hạn thì chúng tôi kỳ vọng rằng sẽ tiếp tục test lại vùng đỉnh từ 1920 đến 1950 điểm, và song song với đó thì mức hỗ trợ cũng là 1800 điểm. Đây là mức cực kỳ quan trọng mà quý nhà đầu tư cần phải theo dõi để đưa ra những quyết định khi mà trong trường hợp kịch bản tiêu cực là có một cái nhịp điều chỉnh tiếp theo. Và chương trình Mastock Life do công ty cổ phần chứng khoán Vietnamset Việt Nam thực hiện xin được phép khép lại. Và Trắng và chị Hoa xin chào và hẹn gặp lại.